Cuộc chiến tranh Moscow. Ngày 6 tháng 10 năm 2023, một cuộc chiến tranh khốc liệt đã nổ ra tại Moscow giữa các phe phái khác nhau. Mục tiêu của họ là chiếm lĩnh các thành phố và kiểm soát các nguồn lực quan trọng. Đây là bản tin tổng hợp về tình hình chiến sự trong ngày đầu tiên. Theo các nguồn tin, vào lúc 7 giờ sáng, các bên triển khai lực lượng đến mặt trận tại Moscow. GOTH xây dựng đại bản doanh của họ ở phía tây của thị trấn. Trong khi đó, EV-14 hành quân đường dài tới trước mặt pháo đài của GOTH. VIS ở phía tây nam cũng hành quân sang phải, hội quân cùng FVKZ nhằm tạo 3 mũi tiến công với hãm GOTH. Ở phía đông, S-40 có kế hoạch di chuyển xuống phía nam hỗ trợ S-29 tiến quân hướng về liên minh VIS. Trong khi đó, X-13 thì di chuyển lên phía bắc đối đầu với S-21. 8 giờ 15 phút sáng, các liên quân 13 và 21 đang tiếp tục xây dựng các công trình quan trọng của họ theo kế hoạch, trong khi các liên quân khác đã hoàn thành giai đoạn này. Cầu hàng không của FVKZ và EV-14 bắt đầu vận chuyển các cơ sở người chơi đến các vị trí chiến lược quan trọng trên bản đồ, tăng cường lực lượng cho hai bên. Tám giờ 20 phút, cuộc chiến nổ ra ác liệt nhất ở phía nam, nơi GOTH phải đối mặt với sức ép lớn từ FVKZ và EV-14.
GOTH đã phát huy tốt vai trò của bộ binh và pháo binh, đẩy lùi được một cuộc tấn công của đối phương và giải phóng một số ngôi làng. GOTH tiếp tục xây dựng và tái thiết hậu cần để chuẩn bị cho những cuộc chiến tiếp theo. Trong khi đó, ở phía Bắc, X-13 đã dễ dàng chiếm được các cơ sở ngoại vi của 21, bảo vệ an toàn cho việc thiết lập đại bản doanh của mình. X-13 cũng đã tạo ra được một lợi thế lớn so với 21 trong cuộc chiến tranh giành lãnh thổ. Vào lúc 8 giờ 35 sáng, ba vị tướng nổi tiếng của FVKZ đã không thể chống lại sức mạnh của GOTH. Đại tướng Hartley DK, thiếu tướng Clash và tướng quân chuột Ken đã phải bỏ mạng trong cuộc tấn công bất ngờ. Đây là cú sốc lớn cho FVKZ, đồng thời là một cơ hội cho S-40 tập kích phía sau. S-40 đã quyết định tấn công FVKZ vì họ muốn chiếm lấy các tài nguyên và lãnh thổ của FVKZ, cũng như ngăn chặn FVKZ từ việc trở thành một đối thủ nguy hiểm. Lúc 8 giờ 45 phút sáng, S-40 đã nhanh chóng khai thác lợi thế bằng cách xây dựng sân bay đầu tiên của họ ở phía Nam. Mục tiêu của họ là triển khai quân đội tới Moscow, nơi đang diễn ra cuộc chiến khốc liệt nhất. S-40 hy vọng có thể giúp đỡ GOTH, đồng minh của họ trong cuộc chiến chống lại FVKZ và các phe phái khác. 9 giờ 5 phút sáng, GOTH đang hào hứng tiến công nhưng bị FVKZ và EV-14 cản trở. Họ không thể xây dựng được lối đi tới pháo đài từ ngôi làng ở tọa độ 10243, 10309. GOTH phải dùng bộ binh cơ động để giữ vững thế trận, tăng cường quân số cho các quân đoàn còn lại, rồi lại tiếp tục đẩy lên phía trước. Trong khi đó, VIS đã thất bại trong việc thiết lập căn cứ của mình. Họ đã đánh mất cơ hội để hợp lực với FVKZ và EV-14 ở phía đông. Họ có thể sẽ phải ở trong safe zone vì S-40 đã ngăn chặn con đường của họ tới phía đông. Vào lúc 9 giờ 15 phút sáng, một cuộc đụng độ đã xảy ra giữa hai bên FVKZ và GOTH tại khu vực biên giới. Cả hai đều muốn chiếm lấy mảnh đất này để phát triển các ngôi làng của mình. Tuy nhiên, hai chiến binh GOTH là Quetty và Crazy PAC đã không để cho FVKZ dễ dàng. Họ đã lập một trại nhỏ và chặn đường tiến của FVKZ, cũng như gây ra nhiều thiệt hại cho các công trình của FVKZ. Có thể nói rằng ngôi làng của FVKZ đang đối mặt với một tình thế khó khăn khi liên tục bị tấn công bởi quân đoàn của GOTH. (9 giờ 25 phút). Đại tướng Happy Trank S-40 máu 99 của S-40 đã tiếp cận được hậu phương của FVKZ. DK thành đạt cũng tới liền ngay sau đó, lần lượt thổi bay từng cơ sở của FVKZ nhằm giải tỏa áp lực cho GOTH đang cong mình chống lại các binh đoàn trực thăng và xe tăng chiến đấu chủ lực của đối phương. Trong khi đó, ngôi làng đang xây dựng dở dang của FVKZ đã bị vô hiệu hóa bởi các đội quân của GOTH. 9 giờ 35 phút sáng, ở mặt trận phía Bắc, 5 For Fighting của 13 đã tiếp cận được lãnh địa của S-21. Các tập đoàn quân trực thăng, xe tăng và đội quân bộ binh của 13 lần lượt thổi bay các cơ sở vòng ngoài của S-21. Về phía S-21, họ không thể chặn đứng được các đợt sóng quân của 13 và chủ động rút về safe zone để củng cố lực lượng. Lúc 9 giờ 45 phút sáng, tình hình ở mặt trận phía Nam của FVKZ đã trở nên cực kỳ nguy cấp. GOTH đã đột nhập vào vùng lãnh thổ của FVKZ và phá hủy nhiều cơ sở quân sự. FVKZ không thể chống trả lại được sự tấn công dữ dội của GOTH và phải rút lui về phía sau. Trong khi đó, S-40 cũng đã tiến sâu vào khu vực và đe dọa an ninh hậu cần của FVKZ.
FVKZ chỉ còn một ít binh lính và vũ khí, nhưng họ vẫn quyết tâm bảo vệ các lãnh thổ của mình bằng tinh thần chiến đấu rất cao. Mục tiêu của FVKZ lúc này là loại bỏ 3 đại tướng của S-40, những người là mối nguy hiểm lớn ở hậu phương của chính mình. Vào lúc 10 giờ sáng, một vụ hỏa hoạn lớn đã xảy ra tại 2 ngôi làng thuộc khu vực FVKZ kiểm soát, gây thiệt hại nghiêm trọng cho người dân và tài sản. Ngọn lửa bùng phát từ một nhà kho chứa hóa chất và lan rộng sang các khu dân cư xung quanh. Hiện trường bốc cháy dữ dội, khói đen bao trùm bầu trời. Đội cứu hỏa đã được triệu tập nhưng do gặp khó khăn trong việc tiếp cận hiện trường, họ vẫn chưa thể khống chế được đám cháy này. Nguyên nhân của vụ việc đang được điều tra làm rõ. Cuộc chiến tranh ở trên Moscow đã gây ra nhiều thiệt hại cho cả hai bên và dân thường. Theo ước tính có khoảng hơn 1 triệu người thiệt mạng và hàng chục nghìn người bị thương trong ngày đầu tiên chiến tranh. Nhiều tòa nhà và cơ sở hạ tầng đã bị phá hủy hoặc bị thiêu rụi. Người dân sống trong sợ hãi và lo lắng về tương lai của chính mình. Hiện chưa rõ kết quả của cuộc chiến tranh Moscow sẽ như thế nào. Các bên vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại hoặc đàm phán. Liệu có một giải pháp nào để chấm dứt cuộc xung đột này hay không? Chúng ta hãy cùng nhau theo dõi trong những diễn biến tiếp theo của những bài viết tiếp theo. Ok. Và bây giờ bản tin của Haz Game xin được phép dừng lại. Hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo. Xin chào.